Sao Thiên Vương. Sao Thiên Vương hay Thiên Vương tinh, đây là hành tinh thứ 7 tính từ mặt trời, là hành tinh có bán kính lớn thứ 3 và khối lượng lớn thứ 4 trong hệ mặt trời. Kích thước sao Thiên Vương có thể chứa được 63 trái đất. Sao Thiên Vương được đặt tên theo vị thần bầu trời của người Hy Lạp cổ đại Uranus, cha của Cronus sao thổ và ông của Zeus sao mộc. Nó là hành tinh duy nhất được đặt tên theo tên một vị thần trong thần thoại Hy Lạp, thay vì trong thần thoại La Mã như những hành tinh khác. Dù rằng trên bầu trời đêm, người ta vẫn có thể nhìn thấy hành tinh này bằng mắt thường như năm hành tinh khác đã biết từ thời cổ đại. Sao Thiên Vương không được người xưa phát hiện vì nó quá mờ và di chuyển rất chậm trên quỹ đạo. William Herschel đã phát hiện ra hành tinh này vào ngày 13 tháng 3 năm 1781. Nhưng lúc bấy giờ ông chỉ nghĩ đó là sao chổi. Phát hiện này đã giúp mở rộng hiểu biết của con người ra những vùng xa xôi của hệ mặt trời, lần đầu tiên trong lịch sử thiên văn. Sao Thiên Vương cũng là hành tinh đầu tiên được phát hiện bằng kính thiên văn. Sao Thiên Vương là một hành tinh khí khổng lồ. Sự hình thành các hành tinh băng đá và hành tinh khí có sự khác nhau. Một giả thuyết cho rằng hệ mặt trời hình thành từ một đám khí và bụi mà người ta gọi là tinh vân tiền mặt trời. Đa số các đám tinh vân này chứa chủ yếu là hydro và heli, thành phần chủ yếu của mặt trời, trong khi các hạt bụi và thiên thạch cũng như tiểu hành tinh tụ tập lại hình thành nên những tiền hành tinh. Theo thời gian, một số bồi tụ đủ vật chất để lực hấp dẫn của nó có thể bắt giữ được khí trong tinh vân nguyên thủy. Chúng bắt giữ càng nhiều khí thì càng trở nên to lớn hơn. Hành tinh càng lớn thì lại thu hút càng nhiều khí về phía nó. Cho đến một điểm giới hạn thì kích thước của hành tinh cũng bắt đầu tăng theo. Những hành tinh băng đá với khối lượng chỉ vài lần cho đến khoảng vài chục lần khối lượng của trái đất không bao giờ đạt đến điểm giới hạn như vậy. Những mô phỏng gần đây về quá trình hình thành hệ mặt trời cho thấy các hành tinh băng đá từng có quỹ đạo gần mặt trời hơn so với hiện tại. Trong quá trình hình thành và bồi tụ khí, chúng có quỹ đạo tăng dần và để chúng ra xa khỏi quỹ đạo ban đầu sau khi hình thành. Sao Thiên Vương có thành phần tương tự như sao Hải Vương, nhưng cả hai đều có thành phần hóa học lại khác với hai hành tinh khí khổng lồ lớn hơn là sao Mộc và sao Thổ. Vì vậy, các nhà khoa học thỉnh thoảng lại đưa các hành tinh này vào danh sách hành tinh băng khổng lồ. Sao Thiên Vương quay quanh mặt trời một vòng bằng 84 năm trên trái đất. Khoảng cách trung bình từ hành tinh đến mặt trời xấp xỉ 3 tỷ km. Cường độ ánh sáng mặt trời chiếu lên Thiên Vương rất ít, chỉ bằng 1/400 so với trên trái đất. Thời gian tự quay là 17 giờ 14 phút. Trục quay của sao Thiên Vương gần song song với mặt phẳng quỹ đạo, nên sự thay đổi mùa trên Thiên Vương hoàn toàn khác hẳn với những hành tinh còn lại. Hai cực của Thiên Vương tinh cũng luân phiên hướng về phía mặt trời, nhưng có điều là mỗi vùng cực hướng về phía mặt trời được mặt trời chiếu sáng suốt 42 năm, rồi sau đó sẽ đi vào vùng tối suốt 42 năm. Một khu vực hẹp quanh xích đạo có ngày và đêm, nhưng chu kỳ ngày và đêm diễn ra rất nhanh. Mặt trời chỉ mọc lên cao hơn đường chân trời một chút, giống như ở hai vùng cực trên trái đất. Hai vùng cực nhận được nhiều năng lượng mặt trời hơn vùng xích đạo, nhưng nhiệt độ trung bình của vùng xích đạo lại cao hơn ở hai vùng cực. Do vùng xích đạo liên tục nhận được bức xạ mặt trời, trong khi hai vùng cực có tới 42 năm nằm trong bóng tối. Các nhà khoa học cũng chưa biết tại sao trục tự quay của Thiên Vương lại nghiêng kỳ lạ đến như vậy. Có một giả thuyết cho rằng trong giai đoạn hình thành hệ mặt trời, một tiền hành tinh có kích thước cỡ trái đất đã va chạm với sao Thiên Vương và làm lệch trục quay của hành tinh. Sao Thiên Vương có khối lượng lớn hơn khối lượng của trái đất 14,5 lần. Đây cũng là hành tinh khí khổng lồ nhẹ nhất. Đường kính của nó hơi lớn hơn sao Hải Vương và lớn hơn đường kính của trái đất khoảng 4 lần.
Thành phần chủ yếu gồm các loại băng như nước, ammoniac và metan. Cấu trúc bên trong sao Thiên Vương gồm 3 lớp. Một lớp lõi gồm silicat, sắt và niken. Một lớp phủ băng ở giữa và bầu khí quyển chứa hydro, heli ở ngoài cùng. Sao Thiên Vương có bầu khí quyển lạnh nhất trong các hành tinh của hệ mặt trời. Nó có cấu trúc tầng mây phức tạp. Có khả năng những đám mây thấp nhất chứa chủ yếu nước, trong khi những tầng mây cao hơn ở phía trên chủ yếu là khí metan. Cho tới nay, các nhà khoa học đã đếm được 13 vành đai trong hệ thống vành đai của sao Thiên Vương. Thành phần của chúng đa phần là các hạt phản xạ ánh sáng rất kém, với kích cỡ thay đổi từ vài micromet đến vài phần mét. Ngoại trừ 2 vành đai khá lớn, còn lại đều có bề rộng rất hẹp. Chúng chỉ rộng vài km. Có thể tuổi của hệ thống vành đai còn khá trẻ. Các nhà khoa học nghĩ rằng chúng không hình thành cùng với giai đoạn hình thành nên sao Thiên Vương. Vật chất trong các vành đai có thể là một phần còn sót lại của một vệ tinh, hoặc nhiều vệ tinh đã bị vỡ nát sau những cú va chạm lớn. Từ rất nhiều mảnh vụn bắn ra sau các vụ va chạm, theo thời gian chỉ còn lại một số nhỏ những hạt bụi hay hòn đá nhỏ tồn tại trên quỹ đạo ổn định và hình thành nên hệ thống vành đai như ngày nay. Các nhà khoa học đã xác định được 27 vệ tinh tự nhiên của sao Thiên Vương. 5 vệ tinh lớn nhất là Miranda, Ariel, Umbriel, Titania và Oberon. Trong đó vệ tinh Titania là vệ tinh lớn nhất và là vệ tinh lớn thứ 8 trong số các vệ tinh trong hệ mặt trời. Titania có bán kính bằng 788,9 km, nhỏ hơn một nửa của mặt trăng trái đất. Đa số các vệ tinh của sao Thiên Vương có thành phần băng đá, với khoảng 50% là băng và 50% là đá. Năm 1986, tàu không gian Voyager 2 bay liên hành tinh và đã bay lướt qua sao Thiên Vương. Đây cũng là con tàu duy nhất đến gần sao Thiên Vương. Một kế hoạch được dự kiến sẽ phóng tàu thăm dò sao Thiên Vương vào những năm 2020-2023 với thời gian hành trình 13 năm để đến được sao Thiên Vương. Kế hoạch này hy vọng sẽ mang đến cho chúng ta nhiều điều mới mẻ và những bí ẩn về hành tinh xa xôi này phần nào sẽ được mở ra, giúp cho con người có những hiểu biết nhiều hơn về hành tinh này.